năm đầu tiên và cái năm thứ hai nó phát sẽ khác nhau như thế nào. Đấy. Ngoài kia thì năm ngoái cũng có đôi trái bói của một số cây có trái bói một vài trái rồi, nhưng mà năm nay mới bắt đầu mới chính thức thì trái nó không đẹp, méo hơn, mà nó ra thì nó lại gặp mưa. Còn ở nhà đây thì sổ nhụy ra thì không bị gặp mưa nên là trái nó nhìn tròn đẹp hơn. Làm toàn bộ các khu vườn nhà mà với ngoài kia mà nó đều được tròn đẹp như khu mấy cây ở nhà này thì toàn là được xếp một cái loại là loại sầu riêng đẹp hết. Đấy, mình cũng có được giá cao hơn, làm nó cũng Mình chào tất cả các bác anh chị quay lại với Nắng Nhân Tây Nguyên TV nha. Lại là nông dân Tây Nguyên đây các bác anh chị ơi. Hôm nay lại tiếp tục mời các bác anh chị cùng thăm lại vườn, cùng xem dần viên điện tử nó thay đổi như thế nào nhé. Thì ở đây là khu vực 3 cây vườn nhà các bác anh chị. Thì trái nó đi nhưng mà đọt nó vẫn không ra nổi luôn này. Nó vừa rồi thì cũng đã tiến hành vặt đi 2 lần, nhưng mà vặt xong rồi bây giờ đến thời kỳ mình thả đọt thì đọt nó quéo này các bác chị thấy. Nên là giống như mình hiện tượng như mình xịt chặn đọt nhé. Đó, nó quéo cái đọt lại, nó chậm phát triển hơn. Mình muốn kiếm cái cơi lá này cho nó khỏe thì mà nó đi không nổi luôn. Hôm qua thì em đã tiến hành em phủ lớp nấm cho nó này. Đó, trên lá nó có lớp trắng trắng thì có chị. Cái cây này là cây sầu riêng bị suy này. Đấy, bị vàng lá nhé. Bây giờ thì nó hiện tại nó hôm trước thì đếm nhầm là 16 trái, rụng trái còn 15, nhưng mà bây giờ đếm lại thì lại nó lại vẫn đang còn 16 trái, mà tương đối là đều tròn đẹp hết, trái tròn đẹp. Đấy, khu vực cỏ xung quanh thì vừa rồi phát ra ở ngoài kia nhưng về mà chưa phát được, nhưng mà đây nó tốt này luôn, cực kể. Về này Tây Nguyên nó nắng nhiều nên là mình cứ để cho nó làm mát bổ rễ đất nhá. Trái thì cũng tương đối phát triển nhanh, tròn xanh ra nhá. Đây, đã chưa? Đấy, cái găng tay này, một găng tay của mình được một phần một bên thôi thì nó ít trái nhưng mà nó bù lại thì nó lại không rụng. Đấy, còn có mười mấy trái nó không rụng nữa, vì hiện tượng là đều to hết rồi qua cái giai đoạn rụng của các bác chị. Thì cũng muốn chia sẻ cho các bác chị nắm được cái phần như hiện tại của bác chị để ý thì trong vườn nhà em là hiện tại là chưa có thấy hiện tượng là rệp sáp này và rầy rệp đồ sâu đồ đục vô trong trái nhá. Tại vì mình cũng xử lý theo định kỳ này. Thứ hai là các bạn chị xịt phủ nấm thường xuyên thì nó đỡ cái ảnh hưởng đến nấm. Nhất về mưa nhiều là cứ mình theo định kỳ mình phủ lớp nấm bảo vệ bên ngoài. Trong đó thì nó có thành phần là cái bộ sản phẩm siêu áo giáp. Siêu áo giáp thì nó có chống nấm than thư này, bảo vệ cho cây này. Phủ hết siêu áo giáp xong rồi mình phủ những cái loại nấm khác thì nó đỡ bị cái nấm bên ngoài hơn nha các anh chị. Đấy, trái nhìn đã có 16 trái trên cái cây này. Dần lá thì cũng hơi kém một xí, nhưng mà bây giờ thì nó cũng đã xanh lại rồi. Đấy. Hồi trước kia là nó vàng như thế này các anh chị, nó khe như này, nhưng bây giờ nó đã phủ một lớp màu xanh. Đây, cây này thì hiện tại bây giờ đang còn tầm 28 trái đều xanh đẹp cả. Cái màn hình điện thoại nó quay chế độ 180 thì đưa lên thì nó trong điện thoại nó không được xanh màu vàng nhé, nhưng mà nếu mà có chế độ máy quay 4K, máy quay chuyên dụng thì quay nó cực kỳ xanh đẹp luôn. Đấy, tròn nở gai đều nhé, không bị méo này, không có méo mấy. Ít trái nhưng mà nó lại hiệu quả, trái tương đối phát triển đều. Có một vài trái hơi nhỏ một xí thôi. Đấy, trên kia là có một trái hở cuống bên nó liền lại thì nó phát triển chậm hơn, nhưng còn trái dưới này thì nó cũng phát triển nhanh hơn, tròn hết. Đó, trái này, trái đó thì phát triển tròn hơn, trái trên tương đối đẹp hết. Đấy, thấy không? Ở đây thì cái máy dùng đẹp bình đeo lưng các anh chị, mình xịt vào phủ nhưng nó không bằng cái máy bằng bơm điện kia nhá. Máy motor kia thì nó xịt áp lực, mình bỏ áp suất nó mạnh, là ví dụ mình xịt nấm thế sói vào trực tiếp trong cái gai này, nhiều khi nó có những cái rệp sáp, những con rầy rệp nó bám vào nó đẩy bay luôn, là nó chặt, nhìn trái nó chặt hơn đây. Nhưng mà cho đây xin đeo lưng mà nhìn giữ được cái trái xanh mà nó chưa có bị cái gì tấn công, như hiện tại giờ thì cũng đã là một sự thành công rồi. Rất mong nó sẽ ổn định, nó nằm ở trên cây cho mình để tiếp tục mình chăm sóc nó, và đến quá trình là làm cơm và quá trình sau nữa thì tiến tiếp. Đấy, cũng muốn chia sẻ với các anh chị cùng nắm bắt thường xuyên nhé, và có sự thay đổi gì trong đó thì mình bón phân thuốc gì thì cũng chia sẻ với các anh chị cùng quan sát và cùng nắm. Như hiện tại thì em thấy là xịt combi là một với thằng siêu áo giáp cộng lại với nhau xịt là nó lên màu xanh, cái trái cực đẹp luôn. Đó, trái nó cực đẹp luôn các anh chị, tròn trái đẹp, trái
tròn trái thì nó không phải là do mấy cái thành phần đó nó làm nên tròn trái, nhưng mà nó còn nhiều nguyên nhân khác, nhưng mà trong đó nó phủ một lớp màu xanh thì nó đẹp đó. Hiện tại như cây này đang còn là 40 mấy trái trên cây, nhưng mà cũng tương đối là đẹp rồi. Một số trái nhỏ thì nó đã rụng rồi. Trái này phải 3 kg rồi đấy, trái này đẹp chưa, trái nó cũng phải 3 kg mấy rồi đấy. Còn một trái nhỏ nhỏ rồi. Đi ra nhiều khi cụm đầu vô mấy cái trái này là rất cái đầu ạ. Đấy. Đẹp chưa, kê mấy cái xếp này nó xẹp luôn, trái cực kỳ đẹp luôn này. Những cái kẽ khởi này, nhất những trong cái kẽ như này là dễ bị nấm đó các chị, nên có sức vòi xịt áp lực cao nó đẩy đi được. Nhỏ nhỏ mà ra chân đen này. Đấy. Sau này thì không biết thế nào, nhưng hiện tại năm ngoái làm thử nghiệm 1 năm thì theo quy trình của mình làm á, thì nó thấy nó xanh, nó gai nó nhím rồi, không bị rầy rệp tấn công, vẫn có hiện tượng nấm ít. Năm nay thì chưa biết nấm thế nào, nhưng mà cũng quy trình làm như năm ngoái, nhưng mà có thể thêm là cái phần siêu áo giáp nó phủ với mình làm kỹ hơn, bài bản hơn đấy, thì thấy trái nó phát triển. Và cái sầu riêng năm thứ hai thì nó phát triển đẹp hơn cái sầu riêng mà có trái năm đầu tiên. Nhưng ngoài vườn kia thì tí nữa em sẽ chia sẻ với các chị xem là cái năm đầu tiên và cái năm thứ hai nó phát sẽ khác nhau như thế nào đấy. Ngoài kia thì năm ngoái anh có đôi trái bói của một số cây có trái bói một vài trái rồi, nhưng mà năm nay bắt đầu mới chính thức thì trái nó không đẹp, méo hơn, mà nó ra thì nó lại gặp mưa. Còn ở nhà đây thì sổ nhụy ra thì không bị gặp mưa, nên là trái nó nhìn tròn đẹp hơn. Làm toàn bộ các khu vườn nhà mà với ngoài kia mà nó đều được tròn đẹp như khu mấy cây ở nhà đây thì toàn là được xếp một cái loại sầu riêng đẹp hết. Đấy, mình cũng có được giá cao hơn, làm nó cũng sướng hơn. Đấy, lá thì nó đã xanh trở lại rồi. Tập nào chia sẻ thì chị cũng đã quan sát hết, lá xanh khỏe lực cây, nên là bộ lá khỏe thì nó sẽ nuôi trái đẹp hơn, xanh hơn. Bộ lá mà kém thì nó sẽ trái nó sẽ bị vàng. Bây giờ mời các chị cùng ra ngoài khu vực kia quan sát tiếp ở khu vườn ngoài kia nhé. Thì đã có mặt ở ngoài vườn ngoài. Trước mắt các anh chị là một cái dàn diễn viên điện tử sầu riêng và cực kỳ đông con luôn. Đấy, trong một chùm cành nhỏ như thế này là 4 trái này. Đấy, 4 trái phát triển đều đẹp. Nói chung là nó không được là tròn như giống như ở vườn nhà, nhưng mà nó cũng tương đối là ổn rồi. Đấy, chùm này thì 2, 4, 5 quả này. 5 quả cũng đều cũng tương đối là đẹp. Đấy. Bây giờ thì nó bắt đầu là qua cái giai đoạn rụng sinh lý đợt 3 rồi thì ổn hơn một xí, nhưng mà do ở trên là mình cho đi đọt nên là có nhiều cái nó cạnh tranh dinh dưỡng, đồng thời là nó sẽ bị đào thải những cái mèo cái eo nhé, và nó giảm cái sự phát triển của sầu riêng lại. Đó, nhìn cũng sơn xanh tương đối lắm rồi các chị. Đây, những trái nhỏ nhỏ là hay bị rụng sinh lý eo lắm. Ở đây này, đây con trái bị đúng không chị này. Đó, ở một khúc cái này rồi mà không biết nó rụng hay không. Nếu nó rụng thì để đó thôi, nó rụng, mà không rụng thì để níu kéo rồi tính nhá. Nhưng mà mạnh tay thì bấm bỏ luôn. Đấy, đẹp chưa. Sang năm cố gắng làm là phía trên nó đều được đạt trái là ok. Đây là những trái là bông sau cùng nhé, bông sau cùng này, nhưng mà nó lại đuổi kịp thằng dưới rồi đó. Bây giờ trái nó khéo còn to hơn thằng dưới nữa, nên là trên nó phát triển nó hút nó với thằng dưới, là nếu mà nhiều ở trên là dưới nó sẽ chậm phát triển. Đây hôm qua cũng đã tiến hành phủ nấm này, đó lá đang bám trên cây cỏ, lá cỏ đó. Đấy, này, trái bên này nghèo eo này mà nó chưa có hiện tượng gì cả, nhưng trái kia là có hiện tượng bị hở cuống rồi. Đấy. Cây này thì chất trái dài này, nhưng bây giờ nó cũng đã nở hộc ra hết rồi, cũng tương đối là đẹp rồi. Có trái kia là chậm phát triển không chị, thế nằm nguyên si biết thôi, nhỏ nằm dưới đó, chậm không thấy phát triển, mà cũng không thấy đụng, tại cái cú nó thấy bằng cũng chưa thấy đụng. Đọt đi nhưng mà nó đi nó kiểu là đi vẫn không thoát được nhé.
Ngày hôm qua thì em đã tiến hành xịt nấm ở trong trái cho nó, và đồng thời cũng phủ một lớp già lá nhân các bác chị, thì để cho nó mở ra, nó nhân già lá cho nó đỡ bị cho cái ảnh hưởng đến cái trái của mình. Đấy. Cái dàn lá sầu riêng thì cũng đã xanh tương đối rồi, nhất là mấy cái cây tơ này các bác chị nha, mấy cái tơ là xanh đen luôn. Tập nào cũng muốn chia sẻ các anh chị cùng nắm bắt, nhất là những các anh chị chưa xem lần nào thì vào thì có khi quan sát để mà biết được. Tại vì nhiều các anh chị quan sát nhiều tập rồi thì cũng biết được cái sầu riêng đó phát triển đến đâu rồi, và tập ngày nào cũng chia sẻ thì các anh chị cũng nắm được. Nhưng mà có nhiều người mới vào xem thì người ta không hiểu được, nên mình cũng phải có diễn giải thêm mất là cái trên cái khu vườn của mình và cái sự phát triển của những cái sầu riêng lớn và sầu riêng tơ để cho mọi người cùng nắm bắt nhé. Đấy, làm sao một cái vườn sầu riêng mà có giun nó bò nhiều như thế này thì đất nó mới xốp được. Chắc tới đây khả năng là em sẽ tiến hành thử nghiệm coi bỏ cái chấu đen từ coi, rải một lớp chấu đen xung quanh cái sầu riêng tơ của mình coi nó có xốp đất hơn, có kiểu là sầu riêng nó rễ nó ra nhiều hơn không. Nhưng hiện tại bây giờ đang để cỏ thì nó vẫn thấy có hiệu quả đấy, nhưng mà muốn là để cho cái sầu riêng nó có bộ rễ nó nổi lên, nó trắng, nó ăn dày cái bộ rễ dưới gốc thì nó sẽ hiệu quả hơn. Không biết thế có đúng không, các anh chị cho xin ý kiến nhé. Đấy, sầu riêng tương đối đông con nha các bác chị. Đấy, trong một khu vực này, chen chúc sầu riêng to nhỏ. Này vừa rồi đây cây đây rụng mất 2 trái này, cái trái nhỏ nhỏ eo eo là nó rụng nhá. Thì cái đó thì cạnh tranh dinh dưỡng thì nó sẽ bắt buộc nó phải rụng thôi. Những trái mà không phát triển được, chậm phát triển thì buộc nó phải đào thải. Nếu như mình mà mạnh tay thì mình đào thải nó từ trước luôn, hoặc là giả sử như mình là có nhiều sự lựa chọn khi đậu quả thì mình có thể mình cắt bỏ từ lúc ban đầu, trừ lại những trái khỏe. Còn mình không có sự lựa chọn thì bắt buộc bây giờ phải chấp nhận là ăn méo mà tròn ăn tròn thôi. Đấy. Những cái đẹp thì nó là đẹp, nhưng mà so với ở vườn nhà thì mấy cây này thì nó không đẹp bằng. Trái thì xanh, độ xanh cũng không xanh bằng ở vườn nhà đâu, kém hơn một xí. Nhưng mà như thế này là cũng gọi là ổn đó các chị. Tại vì từ cái nhìn cái bầy trái méo nhiều mà bây giờ nó đã trở thành một cái trái cũng tương đối tròn như thế này thì tạm như thế này cũng gọi là được rồi. Thế năm nay nhiều khi cũng khó làm, sầu riêng khó làm quá chị. Nhiều vườn là làm không ấy luôn. Ồ, đây có con sâu gì, con gì đã đẻ trứng đây này. Đây có con gì đây? Sâu hay gì đây? Đây, cái tổ cái sâu gì á, nó làm bông luôn. Đấy. Từ những con này mình sơ ý cái là nó nhiều khi là nó làm tổ thành một cái tổ to là nó đục luôn, nó sâu bông. Đây có mấy anh em đến xem và bảo cái này như tổ ong. Một chòm này mà là một mớ thế này, dày giật cái sát gốc nó nhìn những tổ ong. Nó cũng hơi mèo méo một xí, dày quá, nhiều quá. Nó mà rải thôi, những cái cành to như này, cành to như này từ trên xuống dưới này, được cái góc bên kia được mấy trái đó, 4 trái. Còn cành to này chẳng có trái nào. Bên cành kia cũng có mấy trái, mới còn được 2 trái. Lá này xanh đen luôn, phủ một lớp xanh đen bóng. Đây, những cái chồi cà phê này, những cái chồi cà phê là nó để chồi nó nhanh phát triển đó có chị trồng mới lại là nó mất thời gian rất lâu, nhưng mà để chồi như thế này là trong một thời gian ngắn là nó lên tốt. Phải chấp mấy thằng cà phê mà trồng mấy quãng đường. Tại vì bộ rễ mới thằng nhỏ thì nó trồng nó chậm, cái thằng này bộ rễ cứng chứ thôi. Chẳng qua là cái giống cà trước nó hơi nhỏ một xí, nó nằm trong này thì cắt bỏ. Thì năm ngoái mà để lì một xí nữa thì năm nay chắc cũng có khá tiền cà phê rồi. Cà phê này có giá nên là phá mất. Tại cái sợ nó ảnh hưởng đến cái sầu riêng cái gì, nên là phá bỏ đi. Nhưng nếu như giả sử như này, cây như cây này đó, và
mình bỏ cho nó ăn đầy nửa tán thôi, một nửa tán này mình bỏ, nửa tán bên này, hoặc là mình để nghiêng cây về phía bên này cho nó phụ sang bên góc này, là mình ăn cái sầu riêng đâu ảnh hưởng mà cả không ảnh hưởng gì cả. Nhiều khi nó còn hút cái nước bớt cho sầu riêng, đỡ dư nước nữa. Nên là bây giờ em cũng quyết định là khi sầu riêng mình nó đã phát triển lớn rồi, nó cao hơn rồi, thì bây giờ mình có thể bỏ cà thấp thấp xuống một xíu cũng được, để thứ nhất giống như một lớp cỏ mình che mát, thì thay vì đó mình che bằng cái cà phê của mình cũng được, là vừa một công hai việc, là vừa ăn được cà phê, vừa tận dụng cái phân thừa của sầu riêng, hoặc là tăng thêm một xí phân để mình nuôi thằng cà phê, thì hai thằng đều kết hợp lại với nhau. Cộng thêm thằng tiêu là những chỗ không cần thiết thì mình che những cái cây tiêu vào, đồng thời nó chắn gió xung quanh cho những cây sầu riêng luôn, là cái sầu riêng nó ít bị lép tán về phía hướng cái mặt trời mọc nhé. Đó, như các anh chị hồi trước thì cái sầu riêng này thấp thấp thì mình để cà thì nó sẽ lấn cái sầu riêng không phát triển được, nhưng mà các anh chị nhìn cái sầu riêng này bây giờ nó đã cao tán lên rồi, thì những cái cây cà gần sát thì mình không nói nhé, nhưng còn những cái cà mà nằm xa xa kia thì mình để phía ngoài thì không ảnh hưởng gì cả. Đấy, nó sẽ được một mũi tên mà chúng được nhiều đích, theo những cái khu vườn vườn ít diện tích nhé. Diện tích mà ít thì mình tham mình trồng nhiều loại cây trong một khu vực, nhưng mà nếu mà trồng nhiều loại cây trong một khu vực vườn đó, mà biết cách điều phối mà chia cho nó được cái phần bố cục của nó là nó hợp lý, thì nó sẽ tận dụng được hết cái nguồn đất này, phân này, để cho mình kiếm thêm thu nhập, và đồng thời nó cũng chẳng ảnh hưởng đến cây khác nhé. Đấy. Cái 180 thì quay hơi tối nha. Như gốc cây gà này hồi trước cũng định bẻ rồi này, sau bảo thôi cây chỗ này không ảnh hưởng gì cả, cứ để lại. Thế bây giờ này vừa rồi mùa tưới em cũng không tưới luôn, đến gần lần sau này bắt đầu là mới bảo thôi quyết định để, thì bắt đầu mới nhấm nhấp cho nó ít nước, sau này gặp mưa xuống bây giờ là nó ngấm phân bên nó xanh trái cũng một mớ các anh chị. Nên là cây này là năm ngoái là bói, năm nay là chính thức này, nhưng mấy cái cây đẹp đẹp là phá, gần sầu riêng là phá hết rồi, tại vì nó nằm ảnh hưởng sầu riêng là phá hết rồi. Đấy. Nên là tại sao bảo là có thể là mình kết hợp cả sầu riêng cả tiêu mà bố trí trên một khu vườn cho nó hợp lý, tận dụng được cái không gian để nó che chắn lẫn nhau và nó bù trừ cho nhau, đồng thời nó sẽ ăn phân, gọi là hết những cái phân dư thừa luôn đấy. Nhiều khi sầu riêng bỏ mà ăn không hết thì thằng cà tiêu nó ăn, nó kết hợp lẫn nhau là nó sẽ hợp lý. Nên là em cũng muốn làm cái khu vườn sầu riêng đông con này cho nó thành công, và kết hợp được nhiều loại cây trên một diện tích, mà từ ví dụ một diện tích cà phê không mà kiếm được giả sử kiếm được 20 triệu, nhưng mà kết hợp sầu riêng rồi tiêu rồi cà phê, ba thứ lại với nhau mà nó gấp mấy lần, thì mình sẽ làm theo quy trình là kết hợp với nhau để cho nó tận dụng cái lượng phân bón đầu tư, và đồng thời thì kinh tế mình hiệu quả hơn. Đấy, mong muốn sẽ làm nó thành công để mọi người cũng có thể tham khảo. Đấy, đang thí điểm nha các anh chị. Đây bên cái chồi cà phê này vừa rồi mới bẻ mới trừ rồi, đó mới trừ lại các anh chị thấy không, mặt hàng này nó khoảng cách xa với cái sầu riêng tơ này, sầu riêng tơ bị cũng tốt rồi. Đó, cái này ít bữa nó tán nó phụ ra, là mình chỗ nào mà thoáng thoáng như đây thì mình lấn cho nhiều, còn chỗ nào của sát cái sầu riêng mình bấm đọt đi là nó sẽ ăn tầm thấp, nó che được cái bóng đất cho mình, và đồng thời là cái cà phê là nó sẽ nhanh phát triển và mình kiếm được thêm nguồn thu nhập ở đây nhá. Đó, cái chồi này, để sơ một vài bữa thôi mà bây giờ có chưa thêm, chứ một ôm chồi mình bẻ bớt đi, còn lại chừa lại những cái chồi chính của mình để mình nuôi thôi, là nó dồn lực lại, nó nuôi lại những cái chồi chính này nó mập ra. Đây này đang chi chít mấy chồi này, thì mình sẽ tuyển lựa những cái chồi nào mà đẹp tuyển để lại. Đó, chừa lại hai chồi nhé, hai chồi. Đó, sau này nó lên nó phát triển lên là hai cái chồi lên là tán cực kỳ đẹp luôn. Đấy. Chỉ có một cây ngoài đường kia thì nó có hiện tượng là bị hở khớp thôi, còn trong này thì hiện tại bây giờ thì chưa thấy có gì vấn đề gì xảy ra cả, nhưng mà có mấy cái trái mà hơi phát triển hơi to một xí thì có hiện tượng là bể gai đây, thấy không? Bể gai một xí này, thì mình hôm nay cũng chưa dám bỏ phân cho nó thêm.
để cho nó ngót nghét, thời gian nó đọt khi cái lá này nó mở to ra này, nó cần dinh dưỡng nhiều, nó cạnh tranh dinh dưỡng, bắt đầu là em sẽ tiến hành bỏ thêm cho nó một đợt phân 3 số. Khả năng là đợt này sẽ tăng cường lên phân 3 số 16 để cho nó thêm đạm, thêm các cái chất lân với kali đấy, để cho nó làm trái, làm đồ cho nó lên cơm đấy. Rồi sau đó sẽ tiến hành bỏ kali cao một đợt nữa, là sau là chỉ có bỏ kali không đấy. Đó là theo quy trình mình sẽ làm như thế, nhưng mà không biết là đến đâu là tính đến đó. Thế bây giờ trước mắt thì muốn làm theo kiểu ý định đó quá chị. Tiêu bây giờ nó ra chuỗi thì cũng đã bông rất nhiều rồi. Đấy, cuối cùng Sẵn đi ra vườn và cũng chia sẻ cho các anh chị cùng nắm bắt lại trên vườn diễn viên điện tử sầu riêng nó thay đổi như thế nào từng ngày một, và chia sẻ những cô bác anh chị mới xem lần đầu tiên để nắm bắt được cái khu vườn diễn viên điện tử sầu riêng này là nó diễn ra như thế nào, và quy trình làm kết hợp các loại cây với nhau nó có hiệu quả không. Đấy. Nhưng mà nếu mà ví dụ giả sử như trước kia mà những cái cà phê như thế này mà mình không bẻ đi, sầu riêng đang thấp thì cây sầu riêng nó sẽ chắc chắn là nó sẽ không bao giờ phát triển được như thế này đâu, như mấy cái sầu riêng này đâu. Tại vì khi mà nó không có cạnh tranh ánh sáng này, dinh dưỡng này thì nó sẽ dồn lực lại nó phát triển cái sầu riêng, đồng thời mình kết hợp cắt cành tạo tán cho nó đều, nó đẹp, nó thoáng, và đồng thời là những cành nào ăn thì để lại thì nó sẽ dồn lực lại thì nó sẽ phát triển mạnh hơn. Thì khi nó đã phát triển lên được cao to rồi thì mình sẽ đồng thời thì bỏ lại những cái chồi lên để mình kiếm thêm thu nhập là bình thường. Đấy, nhưng bây giờ để cỏ mọc không, cái tán sầu riêng hiện tại bây giờ cũng chưa tới được 1 đến 2 năm nữa thì có khi là nó bắt đầu nó mới phủ, mà nó phủ tới đây thì nó cao lên thì cây cà phê nó rập, thì lúc đó mình phá bỏ cà phê cũng được rồi. Đấy. Mình để trong khoảng tận dụng lúc sầu riêng đang nhỏ, và đồng thời mình sẽ kiếm thêm thu nhập từ đó, lấy tiền từ đó mà đầu tư lại cho sầu riêng. Đấy. Thì các bạn chị sẽ em tính toán như thế có hợp lý không? Đó là một cái phương án để ngắn nuôi dài đấy. Lấy thằng tiêu nuôi thằng cà, lấy thằng cà nuôi thằng sầu riêng, là cứ quanh quẩn lên rồi mình kiếm lời từ cái khu vực trong một cái diện tích nhỏ mà hợp lý thì mình sẽ kiếm được thu nhập cao hơn. Đấy, đó là sự mong muốn và ý định mình làm như thế, nhưng mà không biết là có hiệu quả không. Mong rằng nó sẽ hiệu quả để tất cả mọi người cùng tham khảo nhé. Tôi cũng chia sẻ một đoạn video, các bác anh chị có đóng góp ý kiến thì hãy bình luận và góp ý nhé. Xin cảm ơn và xin chào. Hẹn gặp lại các bác anh chị ở các tập tiếp theo nhé. Nắng gió Tây Nguyên TV cảm ơn mọi người đã ủng hộ và đồng hành. Chúc mọi người ngày mới vui vẻ, hạnh phúc, thành công. Nang jo tain Awian TV sin cam on Waringuoi da ung ho va dong han chuking gi mwa vui ve han phuk than kong.